Sách Sử Biên Niên 1, chương 25, câu 1 đến câu 31. Vua David và các người đứng đầu việc phụng tự cũng tách riêng các con ông Asaph, ông Heman và ông Jeduthun ra, để họ lo việc phụng tự. Họ hát những bài ca được linh hứng theo tiếng đàn sắt, đàn cầm và não bạt. Số những người có trách nhiệm phục vụ là: trong số các con ông Asaph, Zaccua, Joseph, Nethanja và Asaph-ela. Những người con này của ông Asaph do ông Asaph điều khiển, còn ông thì hát thánh ca theo lệnh của vua. Về ông Jeduthun, các con ông Jeduthun là Gerdan-Jahu, Seri, Jersa-Jahu, Khasap-Jahu và Matith-Jahu, 6 người do cha của họ điều khiển. Còn ông Jeduthun thì hát những bài ca được linh hứng theo tiếng đàn cầm để tôn vinh và ca ngợi Đức Chúa. Về ông Heman, các con ông Heman là Bukki-Jahu, Mattan-Jahu, Uzziel, Servuel, Jerimot, Kananja, Kanani, Eliatha, Ziddanti, Romanti-Ezer, Jotberkasa, Maloti, Hothia, Makhaziot. Tất cả những người này đều là con ông Heman, thầy chiêm của vua, người chuyển lời Thiên Chúa cho vua. Để đề cao uy lực của người, Thiên Chúa ban cho ông Heman 14 người con trai và 3 người con gái dưới quyền điều khiển của cha họ. Tất cả những người ấy ca hát trong nhà Đức Chúa với não bạt, đàn sắt, đàn cầm để phục vụ nhà Thiên Chúa theo lệnh của vua. Các ông Asaph, Jeduthun và Heman được tính chung vào với anh em của họ là những người thành thạo việc hát sướng kính Đức Chúa và là những bậc nhạc sư, tất cả được 288 người. Họ bắt thăm về phiên công tác phải giữ, nhỏ cũng như lớn, thầy cũng như trò. Thăm thứ nhất chúng ông Joseph thuộc nhà Asaph. Thứ hai ông Gerdan-Jahu, ông với anh em ông và các con ông là 12 người. Thứ ba ông Zaccua, các con ông và anh em ông là 12 người. Thứ tư ông Zidri, các con ông và anh em ông là 12 người. Thứ năm ông Nethanja-hu, các con ông và anh em ông là 12 người. Thứ sáu ông Bukki-Jahu, các con ông và anh em ông là 12 người. Thứ bảy ông Jersak-ela, các con ông và anh em ông là 12 người. Thứ tám ông Jersa-Jahu, các con ông và anh em ông là 12 người. Thứ chín ông Mattan-Jahu, các con ông và anh em ông là 12 người. Thứ 10 ông Simi, các con ông và anh em ông là 12 người. Thứ 11 ông Azak-en, các con ông và anh em ông là 12 người. Thứ 12 ông Khasap-gia, các con ông và anh em ông là 12 người. Thứ 13 ông Suva-en, các con ông và anh em ông là 12 người. Thứ 14 ông Matith-Jahu, các con ông và anh em ông là 12 người. Thứ 15 ông Jeremot, các con ông và anh em ông là 12 người. Thứ 16 ông Khanan-Jahu, các con ông và anh em ông là 12 người. Thứ 17 ông Jotberkasa, các con ông và anh em ông là 12 người. Thứ 18 ông Khanani, các con ông và anh em ông là 12 người. Thứ 19 ông Maloti, các con ông và anh em ông là 12 người. Thứ 20 ông Elizatha, các con ông và anh em ông là 12 người. Thứ 21 ông Hothia, các con ông và anh em ông là 12 người. Thứ 22 ông Ziddanti, các con ông và anh em ông là 12 người. Thứ 23 ông Makhaziot, các con ông và anh em ông là 12 người. Thứ 24 ông Romanti-Ezer,
Các con ông và anh em ông là 12 người.